Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. 12 giờ đêm, bụng tôi đói tới mức kêu lên. Vì vậy, tôi đã đặt hàng thịt nướng. Trong ghi chú viết để ở cửa là được rồi. Cảm ơn, shipper bên kia trả lời rất nhanh. Tiểu thư, giao hàng để ở cửa rồi, nhanh đến lấy nhé. Nhưng vì sự an toàn, tôi đã đợi vài phút rồi mới đi lấy đồ ăn. Vừa định mở cửa, điện thoại lại nhận được tin nhắn: thưa cô, sao vẫn chưa ra lấy hàng thế? Tôi đã bị dọa cho giật mình, tay rút lại. Làm sao shipper lại biết tôi chưa lấy hàng? Chẳng lẽ anh ta còn đang chờ ở cửa sao? Tôi mở nền tảng giao hàng, phát hiện shipper đã xác nhận giao hàng. Tôi không thể xem được định vị vị trí của anh ta, mồ hôi lạnh đổ ra sau lưng. Hình ảnh trong những bộ phim kinh dị lóe lên trong tâm trí. Tôi gần như chắc chắn rằng shipper vẫn còn ở ngoài cửa. Tôi nín thở, run rẩy lết đến trước cửa nhà, nhìn ra từ mắt mèo. Bên ngoài tối đen như mực, không thấy được gì cả. Tôi cắn chặt môi, trong lòng hoảng sợ, cảm thấy rất bất an. Do dự một lát, tôi trở về phòng ngủ, ngồi trước giường nhắn tin cho shipper. Ý anh là gì? Tin nhắn vừa được gửi đi, hệ thống liền hiển thị là bên kia đã đọc. Da đầu tôi tê dại cả đi. Không lâu sau, shipper trả lời lại: thưa cô, không có ý gì đâu, chỉ muốn xác nhận xem cô có nhận được hàng hay chưa thôi. Sau đó anh ta gửi một lời giải thích mấy ngày trước. Có một khách hàng cũng bảo tôi để đồ ăn ngoài cửa, kết quả bị mất đồ. Khách hàng khiếu nại tôi, bắt tôi bồi thường 500 tệ. Lần này tôi chỉ muốn nhắc bạn lấy sớm thôi, đừng làm mất nó nữa. Sau khi xem lời giải thích của tay shipper, tôi hiểu được chuyện gì đã xảy ra rồi. Nhanh chóng trả lời: tôi hiểu rồi. Anh vất vả rồi, chúc mừng năm mới nhé. Hy vọng điều này sẽ mang lại cho anh ấy một chút ấm áp. Tôi đứng dậy đi lấy hàng, nhưng khi đến cửa đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Có gì đó không ổn trong cuộc trò chuyện. Tôi cầm điện thoại lên xem kỹ lịch sử trò chuyện. Trái tim nhảy lên mạnh mẽ. Cứ gọi tôi là tiểu thư hoặc là chị gái. Sao hắn biết tôi là con gái? Tôi thường cải trang thành con trai. Avatar và nick đều rất nam tính. Chẳng lẽ ngụy trang bị lộ rồi sao? Tim tôi đập nhanh hơn, chân tay lạnh ngắt. Đúng lúc này, tiếng tin nhắn vang lên. Điện thoại lại rung rồi. Tôi giật mình một phen, suýt nữa thì ném điện thoại đi rồi. Sau khi hồi phục, tôi mở khóa điện thoại. Là tin nhắn từ bạn thân Huyên Huyên: Ma Hoa, hơn nửa đêm rồi mà cậu vẫn chưa ngủ, đi qua đi lại quanh đó làm gì vậy? Trong lòng tôi sợ hãi tột độ, sao cô ấy biết tôi chưa ngủ? Huyên Huyên là bạn thân nhất của tôi, cô ấy sống ở tầng 6. Tôi nhanh chóng hỏi cô ấy: làm sao cậu biết tớ vẫn chưa ngủ? Huyên Huyên nhanh chóng trả lời: tớ vừa ra ngoài mua đồ ăn tối, đi ngang qua tầng dưới thấy đèn phòng ngủ của cậu sáng lên, nhìn thấy cả cái bóng luôn. Cô ấy còn gửi một bức ảnh qua cửa sổ, có thể thấy bóng của tôi rõ mồn một. Tôi đột nhiên hiểu ra, làm sao shipper biết tôi là con gái rồi. Chắc anh ta đang đợi tôi ở tầng dưới, đã nhìn thấy bóng của tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, trả lời Huyên Huyên: là như vậy à. Lúc này Huyên Huyên lại gửi một tin nhắn: Ma Hoa, lát nữa tôi có thể đến nhà cậu không? Nghĩ rằng đã hiểu rõ được chuyện này, tâm trạng tôi nhẹ nhõm hơn nhiều, nhưng vẫn đùa cợt trả lời Huyên Huyên: sao vậy? Sợ mình ăn béo hả? Muốn tìm người trợ giúp chia sẻ calo sao? Tôi không thể nhịn cười được. Huyên Huyên luôn muốn có thân hình siêu mẫu, nhưng lại là một vua dạ dày. Buổi tối không nhịn được là sẽ ra ngoài mua đồ ăn. Không lâu sau, Huyên Huyên trả lời: đáng ghét. Đừng vạch trần tớ thế chứ, bữa tối đã mua rồi nè, tới nhà cậu ngay đây. Nghĩ đến Huyên Huyên sắp đến, trong lòng tôi kiên định hơn rất nhiều. Một mình luôn có chút sợ hãi. Tôi nằm trên giường lướt video chờ cô ấy đến. Đột nhiên một tiếng đùng đùng truyền đến. Tôi đổ mồ hôi lạnh trên lưng. Âm thanh đó giống như có thứ gì đó rơi xuống đất vậy. Là Huyên Huyên đến hay là người khác? Tôi nhanh chóng đứng dậy khỏi giường, nhẹ tay nhẹ chân đi đến bên cửa, nhìn ra ngoài qua mắt mèo. Trong hành lang tối đen như mực, yên lặng đến mức chỉ có thể nghe thấy nhịp tim của mình. Tôi đã xem rất lâu, nhưng không tìm thấy gì cả. Nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn trong bóng tối ấy. Đúng ngay lúc này, có một bóng đen di chuyển, lộ ra khuôn mặt của một người đàn ông. Tôi theo bản năng hét lên một tiếng, sau đó lùi lại vài bước, chống ngực phập phồng dữ dội. Nhưng còn chưa đợi tôi hồi phục, giọng nói của một người đàn ông lại vang lên: Ma Hoa, có chuyện gì vậy? Nghe thấy giọng nói quen thuộc này, tôi thở phào nhẹ nhõm. Là chủ nhà ở tầng trên. Tôi đến trước mắt mèo, chỉ thấy đèn hành lang sáng lên rồi. Chủ nhà đứng ở cửa, xin lỗi và nói rằng tôi nghe thấy có tiếng động ở lối thoát hiểm, nên xuống xem thử xem. Dạ cô sợ rồi sao? Lúc này tôi mới nhận ra, bóng đen vừa rồi thực ra là phía sau đầu của chủ nhà. Tôi cười ngượng ngùng: không sao ạ, chỉ là bị dọa xíu thôi ạ. Nhưng lời nói của chủ nhà khiến tôi cảm thấy hơi khó hiểu. Chú nói có tiếng động ở lối thoát hiểm là sao ạ?
Chủ nhà hô một tiếng, nói, tầng này cách âm không tốt. Nửa đêm tôi nghe thấy bên ngoài có động tĩnh, tưởng là bạn lại đặt hàng online, xuống tầng rồi. Tôi lập tức ngắt lời anh ta. Sao lại nói là lại à? Tôi rất ít khi đặt hàng online. Chắc chắn, vì tôi đều giải quyết 3 bữa ăn ở công ty cả. Ngày lễ cũng tự nấu cơm. Chỉ có hôm nay tủ lạnh trống rỗng mới gọi đồ ăn ngoài. Chủ nhà sửng sốt một hồi, nói, nhưng tôi thường thấy các shipper giao hàng cho cô mà. Lưng tôi lạnh run, những đồ ăn ngoài đó, chẳng lẽ là do ma đặt sao? Chủ nhà không tìm hiểu sâu, bèn thay đổi chủ đề, vậy túi đồ ăn này không phải của cô à? Nếu không phải thì tôi sẽ mang đi. Đừng để hành lang có mùi, nếu không các chủ phòng khác sẽ khiếu nại đấy. Chủ nhà nhắc đến túi đồ ăn ở ngoài cửa. Hít một hơi nhỏ rồi rời đi. Khi đi qua lối thoát hiểm, ông ấy thuận tay tắt đèn. Hành lang lại chìm vào bóng tối. Tôi nhìn bóng lưng của ông ấy, trong lòng có hơi khó chịu. Chủ nhà này luôn lợi dụng giá thuê phòng rẻ, lúc giao tiền phòng còn thu phí lung tung. Tôi hừ lạnh một tiếng, trong lòng nghĩ, dù sao tháng sau mình cũng chuyển đi rồi, không tranh cãi với ông ta nữa. Không ăn thì không ăn thôi, tôi cũng không chết đói được. Tôi quay về phòng ngủ, nằm trên giường lướt đọc tiểu thuyết. Chỉ vài phút sau, bụng tôi lại kêu lên. Lúc này tôi mới nhớ ra Huyên Huyên vẫn chưa đến. Tôi cầm điện thoại lên xem khoảng cách. Huyên Huyên bảo đến ngay, nhưng đã 20 phút trôi qua rồi. Không đúng, nơi cô ấy hay mua đồ ăn đêm là ở ngay bên cạnh chung cư. Cả đi cả về tối đa mất 10 phút. Sao lâu vậy vẫn chưa đến? Tôi đã gọi cho Meiji vài cuộc điện thoại, nhưng không ai trả lời cả. Sự bất an trong lòng ngày càng mạnh mẽ hơn. Muộn thế này rồi, cô ấy sẽ không ra ngoài một mình phải không? Tôi càng nghĩ càng sợ. Không thể không chiến tranh lạnh. Do dự một chút, tôi quyết định ra ngoài đón cô ấy. Đi ra khỏi nhà, trong hành lang tối đen như mực, chỉ có tiếng bước chân và nhịp tim dồn dập của tôi. Đi xuống dưới tầng trệt, dưới ánh trăng, tôi nhìn thấy trong bồn hoa hình như có một người đang nằm. Tôi cẩn thận đi qua đó, tưởng là người say, muốn đánh thức anh ta dậy. Nhưng khi tôi đến bên bồn hoa, tôi gần như không đứng vững được nữa, chân mềm nhũn ra. Đó là một người đàn ông mặc đồng phục giao hàng. Đã chót rồi. Tôi bịt miệng lại, cơ thể không ngừng run rẩy, chỉ cảm thấy trời đất rung chuyển. Tôi chạy về nhà, đóng sập cửa lại, dựa lưng vào tường, thở hổn hển. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy người chớp, sợ đến nỗi chân mềm nhũn rã, ngồi phịch xuống đất. Sau khi hồi phục, tôi cầm lấy điện thoại gọi cho 110. Bởi vì vẫn còn sợ, giọng tôi run rẩy, nhưng tổng đài viên rất dịu dàng và kiên nhẫn lắng nghe. Còn an ủi tôi nữa, dặn tôi khóa cửa ra vào và cửa sổ chờ cảnh sát đến. Sau khi cúp điện thoại, tôi thấy yên tâm hơn một chút. Nhưng điện thoại đột nhiên lại rung lên, nhận được 2 tin nhắn. Một là của chủ nhà. Ma Hoa, đồ ăn này ở đâu ra vậy? Cái còn lại là của Huyên Huyên. Ma Hoa, tớ sẽ đến nhà cậu ngay. Tim tôi đập nhanh hơn. Trực giác nói với tôi, 2 tin nhắn này đều liên quan đến chuyện vừa rồi. Tôi trả lời chủ nhà trước, nói không phải là đồ ăn tôi đặt. Sau đó nhanh chóng gửi tin nhắn cho Huyên Huyên, đừng quay lại, trong tòa nhà này có thể đang có tội phạm. Cậu đến trước cửa chung cư tìm bảo vệ đi. Huyên Huyên mất rất lâu mới trả lời lại, Ma Hoa, cậu đang đùa tớ phải không? Điện thoại của tớ vừa báo thanh toán không thành công, mới bị chậm trễ một chút, tớ quay lại ngay bây giờ nè. Tớ mua cho cậu món Âu đơn nè, đợi tớ nhé. Tôi vội vàng, đổ mồ hôi hột nghiêm túc trả lời Huyên Huyên, tớ không đùa đâu. Thật sự có kẻ sát nhân đó. Sau đó tôi nhanh chóng nói đơn giản với cảnh sát về chuyện thi thể ở trước cửa qua một lượt. Huyên Huyên không trả lời tôi ngay lập tức. Tôi lo lắng cầm điện thoại, lòng bàn tay đầy mồ hôi. Vài phút qua đi, cô ấy gửi cho tôi 2 đoạn ghi âm. Tôi run rẩy mở ra nghe, bên trong truyền đến giọng nói của cô ấy, có cả tiếng khóc. Ma Hoa, tớ vừa mới vào chung cư, có một người lạ cứ luôn đi theo tớ. Hình như là ông lão ở lầu trên của cậu, hắn có dao trong tay nữa. Tôi lo lắng vô cùng, mau chóng gọi điện thoại cho Huyên Huyên, nhưng đều bị từ chối. Rất nhanh, cậu ấy lại gửi đến một đoạn ghi âm. Ma Hoa, mau giữ cửa cho tớ. Tớ quên mang theo chìa khóa rồi, ông ta vẫn đang đuổi theo tớ. Tớ đến nhà cậu trốn một lát thôi. Đợi cảnh sát đến, tôi nhận ra Huyên Huyên đang bị chủ nhà đuổi theo. Nhưng tôi nhớ cảnh sát bảo tôi đừng ra ngoài, tôi chỉ có thể đợi cô ấy trong nhà. Tôi chạy vào bếp, lấy ra một con dao phòng thân. Lúc này ngoài cửa truyền đến tiếng gõ cửa của Huyên Huyên. Ma Hoa, mau mở cửa cho tớ. Nghe thấy âm thanh quen thuộc, tôi đã định mở cửa. Nhưng lúc này Huyên Huyên lại nói, tớ vừa từ trên lầu xuống nè. Điều này khiến tôi dừng tay ngay lập tức. Không phải trước đó cô ấy nói đã đi cửa hàng tiện lợi đến đây sao? Sự mâu thuẫn khiến tôi có một suy nghĩ. Bây giờ người ngoài cửa thật sự là Huyên Huyên sao? Ma Hoa, sao cậu không nói gì nữa? Mau mở cửa đi, giọng cô ấy lại vang lên. Tôi không thể không chiến tranh lạnh. Trực giác bảo tôi không được mở cửa. Tôi hít một hơi thật sâu. Ngăn cơn hoảng loạn, tôi đã nói dối, khóa nhà tớ bị hỏng rồi. Giọng nói của Huyên Huyên trở nên lo lắng. Bạn thử đổi chìa khóa lại xem, biết đâu sẽ mở được đó. Biểu hiện của Huyên Huyên khiến tôi không thể tự hỏi.
Từ khi bắt đầu, cô ấy đã không nghe tôi khuyên đi tìm bảo vệ, mà từ cửa hàng tiện lợi đến nhà tôi. Bình thường chỉ mất cùng lắm 10 phút là về tới rồi. Thanh toán thất bại của cô ấy, nghe có vẻ như là bịa đặt. Tôi càng nghĩ càng thấy không đúng, nhưng không dám nói trực tiếp. Chỉ có thể trấn an cô ấy, đừng sợ, cảnh sát sắp đến rồi. Tôi ở đây với cậu nhé. Không ngờ lời này lại làm cô ta tức giận. Huyên Huyên bắt đầu đập mạnh vào cửa. Là hết, Ma Hoa, cô đây là thấy chớp không cứu đấy sao? Mở cửa đi, nếu không tôi sẽ chớp đấy. Giọng của cô ta càng lúc càng nhỏ, cho đến khi một tiếng hét xé toạc bầu trời đêm. Đừng mà, tôi bị dọa sợ, đến gần chỗ mắt mèo để nhìn rõ tình hình bên ngoài. Nhưng ngay khi mặt tôi dán vào cửa, một con dao đã đâm thẳng vào mắt mèo, chọc thẳng vào má tôi. Da bị chảy xước, tôi đau đớn ôm lấy mặt mình. Con dao đó bị rút lại mạnh mẽ rạch xuống. Đùng một tiếng, cửa gỗ cũ bị cắt ra một vết nứt dài. Giọng nói của Huyên Huyên sắc bén và điên cuồng, đồ khốn. Cô mau ra đây cho tôi, quá vết nứt. Tôi nhìn thấy đôi mắt đỏ như máu của cô ta, đầy vặn vẹo và tức giận. Tại sao? Tôi hỏi bằng giọng run rẩy, một tay che mặt, một tay nắm chặt dao làm bếp, chuẩn bị tự vệ. Giọng nói của Huyên Huyên vô cùng lạnh lùng, không có tại sao hết, chỉ cần cô chớp thôi. Vừa nói xong lại đùng một tiếng bị đục ra một lỗ lớn. Huyên Huyên chui vào từ cái lỗ, cầm dao xông về phía tôi vô thức giơ dao làm bếp lên chặn lại. Keng một tiếng, hai con dao va vào nhau. Cô ta đột nhiên cắn vào cổ tay tôi. Cơn đau làm tôi buông dao ra. Con dao rơi xuống đất. Tôi giơ chân lên nhắm vào bụng dưới của Huyên Huyên mà đạp. Cô ta ôm bụng ngồi xổm xuống. Tôi nhân cơ hội muốn chạy ra ngoài, nhưng bị cô ta nắm chân giữ lại. Tôi ngã nhào ra đất. Huyên Huyên đè lên người tôi, giơ dao lên. Tôi nhắm mắt trong tuyệt vọng. Băng, vang lên một tiếng rất lớn, nhưng không có đau đớn nào truyền đến cả. Tôi mở mắt ra, đã thấy Huyên Huyên bị thương ở vai rồi. Cô ta nhìn vết thương với vẻ mặt không thể tin được, sau đó từ từ ngã xuống. Gần như cùng lúc đó, có hai cảnh sát xông vào, nhanh chóng chế ngự cô ta. Tôi ngồi trên mặt đất, thở phào một hơi, cảnh sát đến rồi. Tôi được cứu rồi. Ý thức dần dần mờ nhạt đi, tôi mất đi nhận thức. Khi tỉnh dậy, tôi đã nằm trên giường bệnh rồi. Một cảnh sát kể cho tôi nghe chuyện gì đã xảy ra. Huyên Huyên là một kẻ phạm tội hình sự sử dụng các quy tắc của nền tảng giao hàng, dùng nhiều lý do để báo các shipper đặt đồ ăn ngoài cửa. Sau đó giả vờ nói là hàng bị mất, khiếu nại yêu cầu bồi thường. Để tránh trả thù, cô ta cố tình viết địa chỉ nhận hàng là nhà tôi. Bởi vì đã từng đặt trà sữa cho tôi, cô ta lợi dụng hai chuyện này, không chỉ được ăn miễn phí, cũng lừa đảo được rất nhiều tiền từ các shipper. Shipper Hứa Khải là một trong những nạn nhân của Huyên Huyên. Gia cảnh nhà anh ấy khó khăn, khoản bồi thường 500 tệ là một đòn nặng nề đối với anh ta. Anh ta nhiều lần cầu xin Huyên Huyên giúp khiếu nại, nhưng đều bị từ chối. Sau đó trút hết oán hận lên người tôi. Anh ta tưởng tôi là người đã hủy hoại cuộc đời anh ta. Ngày xảy ra vụ án, anh ta muốn giết tôi, nhưng cuối cùng lại bị cầu chúc mừng năm mới của tôi đánh động, liền từ bỏ ý nghĩ xấu xa khi anh ta bước ra khỏi tòa nhà. Không ngờ lại đụng phải Huyên Huyên, nhận ra chính cô ta mới là người tống tiền mình. Anh kích động xông đến. Hai người đã xảy ra xô xát. Kết quả là Huyên Huyên dùng dao gọt trái cây đâm Hứa Khải. Huyên Huyên vốn muốn về nhà làm sạch vết máu, rồi mới quay lại xử lý thi thể, nhưng thi thể lại bị tôi bắt gặp được. Sau khi tôi gọi cảnh sát, cô ta liền muốn giết tôi, nhưng cảnh sát đến quá nhanh. Cô ta đã bị bắt rồi. Sau khi nghe cảnh sát tường thuật lại vụ việc, tôi không thể không cảm khái. Những gì Huyên Huyên làm khiến tôi không thể tin được. Cô ta không chỉ kiếm lợi bất hợp pháp, còn cố ý đâm chết người, thậm chí không ngại liên quan đến người vô tội là tôi đây. Mà shipper Hứa Khải vốn đã bình tĩnh lại rồi, nhưng vì hành động xấu xa của Huyên Huyên mà lại gặp nguy hiểm, cuối cùng phải mất mạng. Lúc này, cuối cùng tôi cũng hiểu được nhiều điều kỳ lạ của đêm đó. Shipper kiểm tra xem tôi có lấy hàng không. Chủ nhà đề cập đến âm thanh lạ ngoài cửa thoát hiểm và giao hàng thường xuyên. Tất cả đều dẫn đến hiện trường vụ án của Huyên Huyên. Mà thêm Huyên Huyên không trả lời điện thoại là bởi vì cô ta đã có việc ác trong lòng rồi. Nghĩ đến đây, tôi thở dài một hơi. So với Hứa Khải, tôi chắc chắn là người may mắn hơn cả. Cảnh sát nói tiếp, dù thế nào đi nữa, công lý cuối cùng cũng đã được thực thi. Hy vọng sự việc này có thể cảnh báo cho cô luôn cảnh giác trong cuộc sống, bảo vệ bản thân. Tôi hít một hơi thật sâu, gật gật đầu. Tôi biết rồi, cảm ơn các anh. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chào mừng bạn đến với phòng kể chuyện của Gấu Sợ Khiếp. Câu chuyện này có 3 loại người có thể nghe. Người có hoàn cảnh đặc biệt, người có tình trạng đặc biệt trong vòng 7 ngày. Còn loại thứ ba tôi không tiện nói chi tiết, chỉ có thể cho bạn một lời khuyên, hãy cẩn thận phía sau. Một cửa hàng tên Đỉnh Cao của Sự Hạnh Phúc, một người vẻ mặt vô cùng lúng túng đang đứng ở đó. Nữ sinh trung học có khuôn mặt xanh xao,
Toàn bộ là 9.900. Điều tra sơ bộ trước tiên phải trả 1.000 và tiền đặt cọc là 1.000. Tôi chỉ có 70. Phần còn lại có thể đợi tôi có tiền rồi mới đưa cho 70 chú không? Thì 70 đặt lên bàn đi. 3 ngày nữa sẽ trả lời bạn. Chú không phải là kẻ nói dối phải không? Chúng tôi được người đời tôn về sự uy tín của mình, thành thật, hài hước, bảo mật là phương hướng hoạt động của chúng tôi. Câu nói vừa rồi của bạn là đang chất vấn chuyên môn của tôi. Tên tôi là Tinh Tài, là chủ cửa hàng đồ dùng này. Đương nhiên cái gọi là chủ cửa hàng chỉ là một loại ngụy trang. Danh tính thật của tôi là thám tử tư. Từ việc tìm người, doanh nghiệp chống hàng giả, điều tra ngoại tình trong hôn nhân, hỗ trợ các vụ án khác nhau, văn phòng này chấp nhận hết. Trở lại vấn đề chính, cô gái vừa đến nhờ giúp đỡ tên là Hạ Tình Chi, là một học sinh cấp 3 tại thành phố này. Tại sao cô ấy lại xuất hiện ở đây? Cũng bởi vì một chuyện không thể tưởng tượng được. Anh trai Hạ Chị của tôi mất tích 1 tuần trước. Tôi nghi ngờ anh ấy đã bị giết. Vụ án hình sự, bạn nên gọi cảnh sát. Gọi cảnh sát cũng vô dụng. Tôi đã thử tất cả, không ai nhớ đến sự tồn tại của anh trai. Không có thông tin về anh trai trong cuộc điều tra hộ gia đình. Anh ấy giống như bốc hơi khỏi thế giới này. Tất cả dấu vết đã bị xóa đi. Ý bạn là ký ức về anh trai chỉ tồn tại trong đầu bạn? Vâng, mọi người đều quên anh trai. Chỉ mình tôi nhớ. Nếu những gì cô gái nói là sự thật, chỉ có 2 sự kiện siêu nhiên. Hoặc cô gái bị tâm thần phân liệt nặng, trong thân thể hắn còn ẩn giấu một nhân cách khác. Đúng rồi, trước khi anh trai cô mất tích có hành động gì bất thường không? 1 tuần trước, anh trai được mời tham gia phỏng vấn trên một nền tảng livestream nào đó, sau đó không bao giờ trở lại. Bạn muốn trở thành ngôi sao nổi tiếng, bạn muốn có sự ngưỡng mộ của hàng triệu người hâm mộ, trở thành người dẫn chương trình livestream, mở phòng livestream của riêng bạn. Miễn là anh có sự can đảm, có tài năng, có thời gian, ngồi ở nhà, bạn có thể biến mọi ước mơ thành hiện thực. Tên công ty này trước tiên không nói ra. Nhìn vào mặt sau của thẻ, thời gian phỏng vấn của nền tảng livestream này là từ 12 giờ tối đến 3 giờ sáng. Địa điểm phỏng vấn hình là đường không đèn, tầng hầm số 4, số phòng 444. Cho số thời gian và địa điểm này, nhìn thế nào cũng không giống như chuẩn bị cho người bình thường. Đây là trò đùa của ai? Anh cũng nghĩ tôi bịa ra à? Chưa điều tra, không ai có quyền đưa ra kết luận. Cho dù là vì mấy chục đồng tiền trên người cô ấy, tôi cũng phải nói như vậy. Bởi vì nghiệp vụ của tôi đã 2 tháng rồi không nhận đơn hàng, cùng với sự xuất hiện của máy bán hàng tự động, thu nhập của cửa hàng đồ dùng cũng ngày càng ít. Tiếp tục như thế này, tiền thuê nhà sắp không trả nổi nữa rồi. Vậy là tôi đã chấp nhận sự ủy thác này. Cũng có cảnh đầu tiên đó. Tinh Tài 5 năm không gặp, cô không thay đổi gì cả. Diệp Băng, cô ấy là bạn gái đầu tiên của tôi khi ở trường cảnh sát. Điểm tổng hợp của tôi và cô ấy luôn chiếm vị trí thứ nhất và thứ hai. Vì sau này, bởi vì tôi dính vào một vụ án tôm hồng hàng loạt, bị đuổi khỏi trường cảnh sát, mà cô ấy thì tiếp tục hoàn thành việc học của mình. Với sự giúp đỡ của bạn trai mới cô ấy đã xuất ngoại để 5 năm không gặp, ngươi lại chia sẻ biến thành Phượng Hoàng, hoàn toàn là nữ thần. Cô đổi điện thoại và cắt đứt mọi liên lạc với tôi. Tôi tưởng máy bay của cô bị rơi, chìm vào Thái Bình Dương. Thời gian 5 năm không đủ để anh thay đổi cái bệnh độc mồm độc miệng này sao? Tôi thừa nhận tôi đã làm không đúng, nhưng tôi không hối hận. Trong thẻ này có 100.000 tệ, đó là lời xin lỗi của tôi khi rời đi mà không nói lời tạm biệt. Tinh Tài, chúng ta không còn nhỏ nữa, đã đến lúc bước ra khỏi ký ức và đối mặt với thực tế. 3 ngày sau, đám cưới của tôi và Giang Kiều Gia sẽ được tổ chức trong Tâm Nguyện Thế Kỷ. Nếu có thời gian anh có thể đến đây. Dù sao tôi vừa về nước, ở thành phố này cũng không có nhiều bạn bè. Giọng nói của Diệp Băng giống như đang kể lại một chuyện, câu chuyện vô cùng bình thường. Trong ánh mắt hắn ẩn giấu sự ghét bỏ và thất vọng cực kỳ sâu sắc. Đã bị tôi bắt gặp, giờ khắc này tôi không nói nên lời. Thẻ, bạn lấy đi, 3 ngày nữa tôi sẽ đến đúng giờ. Không có gì để phàn nàn, người ta tùy tiện một cái thẻ vượt quá toàn bộ tài sản của tôi, thay vì sự tức giận vô ích. Tốt hơn là làm tốt những việc trong tay. Tôi đem tờ quảng cáo nhỏ của Hạ Tình Chi đặt bên cạnh máy tính. Đây là vụ làm ăn duy nhất của tôi trong 2 tháng qua. Tôi tuyệt đối không thể làm hỏng chuyện này, bởi vì tôi cần tiền. Tôi là một thám tử hạng 3, nhưng vì tôn trọng nghề nghiệp này, đối mặt với mọi ủy thác sẽ cố gắng hết sức. Muốn biết cô gái có nói dối hay không? Cách dễ nhất là vào đúng thời điểm. Tự mình đi đường không đèn. Đường không đèn ở khu phố cổ. Khi tôi đến đây, trời tối rồi, trong không khí còn có mưa phùn. Lang thang trong những con hẻm phức tạp, hai bên là những tòa nhà cũ. Người dân địa phương đối xử với tôi như một người ngoài cuộc. Tiến lên hỏi vài câu, chỉ cần đề cập đến 3 chữ đường không đèn, họ sẽ vội vàng rời đi, không có gợi ý, như một con ruồi không đầu. Mai đến hơn 10 giờ tối, chưa tìm thấy đường không đèn trong truyền thuyết. Mưa càng lúc càng to, thật sự không có cách nào, tôi chỉ có thể kiên trì trốn vào gầy một chút. Nhưng điều khiến tôi không ngờ tới là sau 11 giờ, cửa hàng tắt hết đèn, châm 2 cái nến sắt trắng và đưa cho tôi một cái dù màu đen, giúp tôi rời đi. Những người này thật kỳ lạ. Tôi cầm chiếc ống đen đứng trong mưa, thật nhìn cả con hẻm không có chút ánh sáng nào. Ngay khi tôi lấy điện thoại ra, khi chuẩn bị báo cảnh sát giúp đỡ, ngẫu nhiên nhìn thấy bên kia đường có một bà cụ vẫy tay với tôi. Tôi bị mất đồ, nhanh giúp tôi tìm. Tôi mất cháu trai rồi. Trong con hẻm này, cháu trai không biết tại sao. Tôi nhớ lại những tin đồn trên mạng về đường không đèn. Nhìn vào lưng của bác già, tóc dựng đứng,
Phản ứng của người dân địa phương kết hợp với tin đồn trên mạng, còn có bà già trước mắt này, hành sáu của họ đều có vẻ kỳ lạ, dường như đang cố tình tạo ra một bầu không khí khủng bố. Nhưng tôi vẫn nghĩ đây là một trò đùa. Bây giờ rất nhiều chương trình tạp kỹ để theo đuổi xếp hạng. Bằng mọi cách, các loại chương trình hương vị nặng xuất hiện không ngừng. Có lẽ ở một nơi nào đó tôi không biết, lúc này đang lắp đặt hơn 10 camera theo dõi toàn bộ quá trình. Cháu trai yêu quý của ta, lần sau đừng chạy loạn nữa. Ô, búp bê vải, đừng giận, tôi sẽ bồi thường cho bạn một món quà. Vừa rồi không nên tức giận. Ném cháu xuống đất, làm bẩn áo hoa mới của bạn, đập vào mặt cháu, chắc cháu vẫn còn đau lắm phải không? Bà xin lỗi. Quần áo bị bẩn, bà sẽ giặt. Mặt bẩn rồi, bà sẽ rửa. Đau chỗ nào rồi, bà sẽ xoa. Từ nay chúng ta sẽ không rời xa nhau nữa. Bà cụ thân mật ôm con búp bê, cẩn thận như thể đối xử với một đứa trẻ sơ sinh. Bà ơi, trời mưa to thế này, bà cầm lấy cái ông này, về nhà đi. Trên đường cũ cẩn thận, mưa làm ướt quần áo. Tôi nhanh chóng trốn vào bậc thang mà. Bà nội nhặt được búp bê vải trên bậc thềm để tránh mưa. Tránh mưa không trùng hợp như vậy đâu. Sân trọng thủy phục ni vô lộ, liệu ám hoa minh hữu nhất lộ. Đây chính xác là nơi tôi đang tìm kiếm. Chàng trai, trời tối chớ đi đâu lung tung. Chột giá trên chân đèn ăn trộm dầu, rơi xuống không được. Mèo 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 đến rồi. Xì số cút xuống đây. Cứ như vậy, bà già hát những bài đồng dao trẻ con để dỗ dành. Con búp bê trong tay biến mất trong đêm mưa này. Bà ơi, bà làm rơi đồ rồi. Tôi nhặt khăn tay bà ngoại để lại lên trước mắt. Trên đó còn có một bài thơ ngắn màu cũ. Khó vứt tranh vì không gian mát nhà nghèo nàn. Nguồn gốc sự việc ở quê hương. Muốn có con thì phải có đất đai, không lối thoát lòng rồi bời. Đọc 2 lần, tôi đã đổ mồ hôi lạnh. Đây là một bài thơ ẩn dụ, kết nối chữ đầu tiên của mỗi dòng. Ôi trời ơi, bà cụ này có phải là người điên không? Kết hợp với lời nói trước đây của bà, những gì bà ấy muốn nói đã rất rõ ràng rồi. Mặc dù có chút mờ mịt, nhưng ít nhất về mặt logic thì không có vấn đề gì. Đối với một thám tử tư, điều thu hút anh ấy nhất không bao giờ là kết quả, mà là quá trình giải mã những điều chưa biết. Đôi mắt tôi quen với bóng tối, sợ vào bức tường lốm đốm, men theo cầu thang xuống tầng hầm. Phòng số 44, đường không đèn, tầng hầm số 4. Đây là tầng hầm 4. Môi trường âm u có chút khủng bố, thêm cái lời ẩn ý trong bài thơ của bà lão. Tôi lo lắng, càng nghĩ càng sợ. Nếu tất cả chỉ là trò đùa, hoặc chương trình tạp kỹ khác, kỹ thuật của đối phương hơi lớn một chút, không cần phải chơi tuyệt vời như vậy. Và tôi tìm khắp xung quanh, không tìm thấy camera và dấu vết rõ ràng của con người. Đây có vẻ không phải là một trò đùa. Thật không hiểu nổi, mọi việc đâu thể dễ dàng như vậy chứ. Đặt lòng bàn tay lên tay nắm cửa, tôi tưởng tượng sau khi mở cửa, bên trong sẽ có hàng tá máy quay video về phía tôi, và người dẫn chương trình mặc vesti và giày da, cho tôi một cái ôm ấm áp, lấy marker dâu và hét lên: chúc mừng quý ông này đã vượt qua bài kiểm nghiệm, đây là phần thưởng 1 triệu cho bạn. Có ai không? Tôi đến để nhận giải thưởng 1 triệu. Xin hỏi trong phòng này có ai không? Ánh sáng lờ mờ lắc lư trên đầu, ánh sáng đèn mờ hòa với mùi mốc. Bàn ghế mục nát nằm giữa phòng, trên bức tường trong cùng, xoắn xéo viết 4 chữ lớn: chương trình âm âm. Đi một vòng xung quanh, tôi chẳng thấy gì cả, nhưng có một cánh cửa nhỏ trên tường. Tìm kiếm bên ngoài không có kết quả, tôi tò mò đẩy nó ra. Nhiệt độ trong nhà giảm mạnh, một căn phòng không có to lắm, có một cái bàn màu đen dài 2 mét. 3 người ngồi cạnh nhau ở phía bên kia bàn. Cậu đến đây để phỏng vấn à? 3 người trước mắt có chút không rõ ràng, có lẽ chính là hung thủ hại anh trai Hạ Tình. Đừng hoảng sợ, hãy ổn định anh ấy trước. Tôi vô tình nhìn thấy quảng cáo của công ty bạn, rất hứng thú với chương trình của các bạn, nên tôi muốn tham gia cùng các bạn. Thật trùng hợp khi anh tìm thấy nơi này. Nhưng người dẫn chương trình của chương trình không phải người bình thường có thể làm. Tôi hỏi anh vài câu được không? Sau đó 3 người họ hỏi tôi một vài câu hỏi thái quá, nhưng thông minh, tôi vẫn trả lời. Đúng vậy, ở đây không tốt lắm, cho nên trực tiếp bỏ qua một vài câu hỏi. Nếu bạn quan tâm, bạn có thể xem câu hỏi trong bản gốc. 5 câu trả lời đúng 4 câu. Chúc mừng anh tinh tài, bạn sẽ chính thức được nhận và trở thành người dẫn chương trình hợp đồng của công ty. Bạn là người phù hợp nhất mà chúng tôi từng gặp. Nếu không có thắc mắc nào khác, hãy ký hợp đồng ở đây. 5 câu trả lời đúng 4 câu. Bạn có thể cho tôi biết tôi trả lời sai câu nào không? Suy luận xuất hiện lỗ hổng, điều này gây chết người cho một thám tử như ta. Xin lỗi, bây giờ bạn không cần biết, bởi vì bạn sẽ sớm trải qua sự tuyệt vọng đó. Bạn sẽ hiểu chính mình sai ở câu nào. Muốn an toàn qua đêm nay, lựa chọn khôn ngoan nhất là tỏ ra ngoan ngoãn. Gọi cảnh sát ngay khi ra khỏi đây. Phối hợp với cảnh sát bắt mấy tên tâm thần này. Tôi vẫn đang suy nghĩ thì tôi nhìn thấy một con bọ lạ bỏ ra từ dưới sàn nhà. Hình dạng giống như một con rết, nhưng chán như rồng. Một chiếc sừng dài 1 hoặc 2 cm. Một miếng liền cắn vào cổ tay tôi. Khi tôi tỉnh lại rồi mới xem, ở tay phải, vết thương màu đen.
Hợp đồng đã thành, từ hôm nay trở đi, bạn là một thành viên của chương trình âm thanh. Tất cả thiết bị livestream của bạn do chúng tôi cung cấp. Bạn chỉ cần làm tốt chương trình, thu hút nhiều người xem hơn. Nhiệm vụ livestream của bạn, chúng tôi đăng trực tiếp lên điện thoại di động. Về phương thức livestream, bạn có thể tự chọn, nhưng xin hãy nhớ, sau khi bắt đầu livestream nhất định phải sử dụng công cụ chúng tôi cung cấp để nắm bắt những gì người bình thường không thể nhìn thấy. Sau mỗi livestream, chúng tôi sẽ dựa trên sự nổi tiếng và đánh giá hiệu suất của bạn. Điểm có thể tích lũy và có thể từ chúng tôi đổi được nhiều thứ tốt đẹp bất ngờ. Nhưng có thưởng thì có phạt. Khi điểm của bạn là âm, bạn sẽ biến mất. Một chút dấu vết không để lại, giống như người đã khiến anh tìm đến đấy hạ trì. Vui lòng làm quen với công cụ livestream càng sớm càng tốt. Ước tính sẽ diễn ra vào tối mai. Đẩy cửa phòng 444. Sau vào bóng tối, tôi chạy ra khỏi hành lang. Cũng không quan tâm đông tây nam bắc, một mạch chạy xuống phố. Cảm giác như chạy rất lâu. Trước mắt cuối cùng cũng xuất hiện ánh sáng. Một chiếc taxi dừng trước mặt. Tài xế là một ông chủ hói đầu. Trở về Tân Khu Giang thành đường Đinh đường phía đông và chạy thêm 20 bước theo quy định mới nhất, thêm một tệ tiền xăng nữa. Thôi nào, lái đi. Anh ơi, không phải là tôi không nổ giá anh đâu. Tối nay, bạn bối rối cầm một cái vali. Ai biết bạn có gì trong đó. Nghĩ ít thôi chú ơi. Tôi chỉ là một người bất chấp tính mạng để hoạt động tuyết đầu của công ty. Cô lái xe đi. Sau khi để chú tài xế chọc đầu đưa về, tôi nằm lăn lộn trên giường không ngủ được. Thật không dễ dàng đến bình minh. Hít mắt một lúc bỗng bị cô gái khiến tôi. Hạ Tinh Chi, hôm nay cô không đi học sao? Vẫn còn sớm, ghé qua xem một chút. Tình hình của anh trai tôi có tiến triển gì không? Tối qua, tôi làm theo địa chỉ trên thẻ. Tự mình đi xem chương trình âm thanh ở đường không đèn, tìm thấy dấu vết của anh trai cô. Ít nhất bây giờ tôi có thể chắc là cô không nói dối. Anh trai cô đã từng tồn tại. Vậy anh ấy đang ở đâu? Điều này còn phải điều tra thêm, tôi cần thời gian. Tôi tiện tay cầm luôn cái bánh trứng mà Hạ Tinh Chi mang theo. Một đêm thật ly kỳ. Lúc này ngửi thấy mùi thơm, bụng tôi mới kêu lên. Đó là bữa sáng của tôi, lần sau cho ít rau sống và thêm ớt. Còn 12 giờ 30 phút nữa là nhiệm vụ sẽ được công bố. Đừng nói, những thiết bị này có hàm lượng công nghệ khá cao. Tôi quay đầu nhìn vào màn hình điện tử trên tường. Bây giờ là 7:30 sáng. Nói cách khác, nhiệm vụ sẽ được phát hành lúc 8 giờ tối nay. Lại vào buổi tối, tôi dường như ngửi thấy mùi âm mưu. Lần này không thể ngóc đầu ngóc não xông qua được. Hãy sẵn sàng. Lấy điện thoại ra. Tôi đang ở trong danh sách liên lạc của khách hàng, tìm thấy một con số quen thuộc. Gần đây tôi đang điều tra một vụ mất tích siêu nhiên. Tôi cần anh giúp tôi làm vài thứ có thể đối phó với linh thể. Tôi biết người thường khó hiểu, nhưng đây không phải trò đùa. Giá tốt, nhưng mọi thứ phải hiệu quả. Cho đến khi trời tối, được trang bị đầy đủ vũ khí, tôi ngồi yên lặng bên bàn, yên lặng nhìn đồng hồ treo trên tường. Lúc 8 giờ đồng hồ trượt qua, màn hình điện thoại sáng lên. Không có chuông, không rung, không có gợi ý. Dưới ánh sáng lạnh nhạt, một số lạ gọi vào. Người tìm ai? Tôi muốn tìm một người. Giúp tôi tìm một người. Hắn đã giấu tôi dưới sàn nhà vài năm trước. Bên trong tường. Ngoài ra còn có mặt sau của bồn tắm trong nhà vệ sinh. Tìm hắn, tìm hắn. Trong khi đó, trong hộp thư có thêm một tin nhắn. Khi màn đêm buông xuống cũng là lúc dục vọng bùng nổ. Nhặt điện thoại phòng khách để trả lời câu hỏi và câu trả lời mơ hồ. Hắn đang ở ngay cửa. Trừng con mắt đỏ tươi đợi bạn gọi vào. Nhiệm vụ livestream nửa đêm sáng sớm. Vào phòng 203 của khách sạn An Tâm, sống sót cho đến khi mặt trời mọc. Nhiệm vụ livestream, nhận phòng 203 khách sạn An Tâm vào lúc nửa đêm, sống đến khi mặt trời mọc. Nhìn thấy tin nhắn trên điện thoại, tôi chả bất kỳ điểm nào may mắn trong nhiệm vụ này cả. Tôi biết, 3 tháng trước, đó là một khách sạn nhỏ được xây dựng ở ngoại thăng và đã có một vụ giết người, chết giữa đường phố một cách quỷ dị. Tôi không tin trên thế giới có, trừ khi tôi tận mắt nhìn thấy. Để tiết kiệm thời gian, tôi chặn một chiếc taxi. Thật trùng hợp là tài xế hay là ông chủ hói đầu ngày hôm đó. Chào người dẫn chương trình, vừa giao xe đã gặp anh. Thật là duyên phận. Khách sạn An Tâm ở ngoài ông phía bắc thành phố. Xin vui lòng lái nhanh hơn. Lúc này tôi không có tâm trạng trò chuyện với ai cả. Tâm trí toàn là các nhiệm vụ livestream của chương trình. Nghe nói khách sạn An Tâm cách đây một thời gian có người chết tại đó. Người dẫn chương trình, bạn thật sự biết chọn chỗ. Đây là gặp tôi. Nếu có tài xế khác chắc chắn sẽ không chở bạn đi. Cậu có biết là trên mạng đang lan truyền không? Nói rằng người thuê nhà không phải là một tai nạn mà là bị giết chết. Nơi đó, vài năm trước, hình như còn có người mất tích ở đó. Chú ơi, chú không nói chuyện, không ai coi chú là người câm đâu. Sao chú lại nói ra? Tôi rất muốn sờ lương tâm hỏi anh ta một câu. Chú đã nghĩ về cảm giác của tôi chưa? Chú, livestream của tôi có thể không giống như chú nghĩ. Chú có thể yên lặng cho tôi được không? Có gì khác nhau? Tôi đã thấy nhiều người trẻ như anh rồi. Chẳng phải chỉ là hát thôi sao? Nhảy múa và khoe khoang. Hay là chơi game à? Nhân tiện, bạn livestream ở đâu? Chú đi ủng hộ anh. Sao cơ? Có ý gì nữa đây? Lại còn muốn giúp mình làm một cái bài vị. Nếu bạn thực sự có một ngày nhìn thấy livestream của tôi, xin chú giúp tôi gọi cảnh sát. Bởi vì bên trong có rất nhiều thứ, có thể không phải là hiệu quả của tiết mục. Chào mừng đến với chương trình
Nhiệm vụ live stream đã được phát hành, đến đặt tên cho phòng live stream của bạn đi. Bất kể hình thức live stream nào, mục đích cơ bản nhất đều là để gây ấn tượng với mọi người, thu hút sự nổi tiếng. Dựa trên điều kiện tiên quyết này, một cái tên có thể khiến người ta tỏa sáng trước mắt, tất nhiên là điều cần thiết. Tôi nhớ lại những gì người phỏng vấn đã từng nói. Hoạt động trong bóng tối của nửa đêm, đập thẳng vào thành phố này một nỗi kinh dị đáng sợ nhất. Người không thấy nó thú vị sao? Nếu là vì theo đuổi kích thích, vậy tại sao không đặt một cái tên đầy đủ các học giả? Tôi giơ tay gõ 4 chữ vào chỗ trống. Siêu kinh dị. Một thành công. Có nên bỏ live stream hôm nay không? Nói nửa ngày, tôi vẫn chăm vào. Không có lý do, chú vẫn còn trên xe. Không cần phải liên quan đến anh ta. Sư phụ lái nhanh lên, tôi không có nhiều thời gian. Người dẫn chương trình có nhìn thấy bảng hiệu đó không? Đó là khách sạn An Tâm. Nếu không dừng lại ở đây đi, đi về phía trước không thể quay đầu lại nữa. Ông chủ hói đậu xe bên đường. Có vẻ như dù sao, không muốn lái về phía trước nữa. Tôi nhìn theo hướng anh ta chỉ. Cách đó khoảng mấy chục mét có một tòa nhà 3 tầng cũ kỹ, mái nhà còn dùng bóng đèn nhỏ màu để làm bảng hiệu. Khách sạn Trái Tim Phụ Nữ, là bóng đèn trên chữ An chắc bị hỏng rồi. Bảo trọng nhé, chú chỉ có thể giúp bạn đến đây. Nhìn xung quanh, không thấy ai cả. Khoảng 100 mét, chỉ có khách sạn nữ ngồi đó phát ra ánh sáng đỏ nhàn nhã. Có ai không? Muốn ở lại khách sạn, một mình. Muốn xem một lát chứng minh thư, một phòng đơn. Tiền đặt cọc thì thôi, đừng làm hỏng đồ đạc trong nhà. Vợ đưa khách đến 103. Đốt thêm một nồi nước sôi để gửi đi. Ông chủ, xem có thể đổi cho tôi một phòng khác không? Được rồi, vậy bạn muốn đổi phòng nào? 203, chiếc chìa khóa trong tay của ông lão rơi xuống sàn 11 măng. Phản ứng của ông ấy làm tôi hơi bất ngờ. Có chuyện gì vậy? Căn phòng đó không thể ở được sao? Có thể sống, chỉ là chúng ta ở đây mấy tháng trước vừa chết. Phòng của người đàn ông đó đối diện 203. Bên kia sợ cái gì? Nó không phải là ngòm trong căn phòng đó. Vậy thì lấy phòng này thôi, vậy thì tốt. Khi ông nội tìm chìa khóa phòng 203, tôi ngồi xổm xuống muốn giúp anh ta nhặt chiếc chìa khóa 103 rơi xuống đất. Nhưng vừa cúi đầu lại phát hiện một nơi kỳ lạ. Ông già đi đôi giày cao su dính đầy đất. Đây là trong nhà, tại sao ông ta lại đi giày cao su? Đi thôi, tôi sẽ cho cậu xem phòng. Không phải đi 203 sao? Sao lại lên tầng 3? Có liên quan đến nhiệm vụ của chương trình, tôi không dám sơ suất. Sợ xảy ra sai sót. Tầng 1 không có người ở. Phòng 103 ở tầng 2. Phòng 203 ở tầng 3. Được rồi, phiên 3 rồi. Bên này không giống thành phố. Buổi tối không chạy loạn. Nếu sau sáng sớm có người gõ cửa, hoặc có âm thanh gì đó, cứ coi như không nghe thấy. Đừng ra ngoài. Bà ơi, đừng làm con sợ. Tôi sinh ra đã nhút nhát. Cũng vì nhìn người khác ngày đều có thể gặp ác mộng 4-5 ngày. Sự cay đắng trên mặt tôi không hoàn toàn là giả tạo. Bạn biết đấy, 3 tháng trước, người chết trên đường phố ở phòng đối diện với tôi. Không ra thì không sao. Chắc là ổn rồi. Dưới ánh sáng nhấp nháy, tôi nhìn lại phòng 206 đối diện. Bề mặt cửa gỗ bị dơ sơn hơi thô. Ngoài số nhà, không khác gì những cánh cửa khác. Đã đến bước này rồi, còn sợ gì nữa. Tôi hít một hơi thật sâu, đẩy cửa vào phòng 203. Căn phòng rộng rãi hơn nhiều so với tưởng tượng. Nhà vệ sinh riêng biệt, giường đôi. Ngoài ra còn có một tủ quần áo kiểu cũ ở vị trí từng giường. Đồ nội thất tuy đơn giản nhưng cũng rất đầy đủ. Tổng cộng, nói phòng này một đêm 35 tệ coi như là rất rẻ. Nhận hình ảnh, kết nối màn hình đạn, dữ liệu ổn định. Có nên mở live stream không? Tôi đã chuẩn bị tâm lý từ lâu rồi. Tôi cũng không ngần ngại, nhấp vào số trên màn hình. Sau đó máy tính để bàn của điện thoại bị đen một cho đến khi sáng lên lại đã chuyển sang màn hình live stream rồi. Người dẫn chương trình, bạn đang phát sóng cái gì vậy? Thậm chí không có một thông báo live stream. Tôi có thể coi như là người dẫn chương trình của thể loại phiêu lưu tâm linh, nhưng điều đó không quan trọng. Mục đích cơ bản nhất của live stream của tôi để tìm một câu trả lời. Câu trả lời gì? Trên thế giới này có vé không? Hú, tôi thích nhìn anh nói nhảm. Một vài câu nói. Sự nổi tiếng của live stream đã tăng lên rất nhiều. Có vẻ như trong hướng dẫn luồng thông tin, kênh của chương trình vẫn còn rất nhiều. Nhưng không có ngoại lệ, khán giả trong phòng live stream của tôi tất cả đều bị lừa bởi hố. Hầu như đều là nhảy dù vào phòng live stream của tôi, nhưng cũng có những người khác vô tình vào. Nhưng họ có một điểm chung, đó chính là lúc này đều là một mình đang xem. Người dẫn chương trình, căn phòng bạn sống sao tôi có chút quen mắt. Hình như đã thấy trên tin tức. Tao móc mày con khỉ, nơi anh ở không phải là khách sạn Yên Tâm sao? Cuối cùng cũng có một bình luận bình thường. Tôi lấy ra tờ báo đã chuẩn bị từ lâu rồi. Đây là khách sạn Yên Tâm. Có lẽ bạn còn chưa biết. Nơi này là cái quái gì vậy? Vậy hãy nhìn tờ báo trong tay tôi. 3 tháng trước, ngay trong tòa nhà này, có một vụ án kỳ lạ. Cảnh sát đến nay vẫn chưa tìm ra nguyên nhân bên trong, chỉ có thể quy người chết ngoài ý muốn. Nhưng thời gian trước, trên mạng có một bức ảnh về người chết. Người chặn đường trong ảnh có đồng tử rộng. Bất cứ ai có chút kiến thức thông thường đều biết. Rõ ràng là đã nhìn thấy cái gì đó trước khi ngòm củ tỏi. Hắn nhìn thấy gì? Các người không muốn biết sao?
Trong phòng livestream bỗng nhiên im lặng, có lẽ mọi người đang phán xét. Nội dung tôi nói là thật hay giả? Tối nay, tôi sẽ đưa các bạn đi tìm lại sự thật. Đúng vậy, dùng sinh mệnh để chứng kiến kinh dị. Đây là ý nghĩa tồn tại của phòng livestream siêu kinh dị. Phòng 203 không phải phòng của người chết 3 tháng trước. Nhưng chương trình âm quy định phải livestream ở đây, nghĩa là căn phòng này chắc chắn có vấn đề. Được rồi, mọi người bình tĩnh nhé. Trước tiên chúng ta hãy nhìn vào môi trường xung quanh. Cửa ra vào và cửa sổ còn nguyên vẹn, không có vết máu và bất cứ thứ gì khả nghi dưới gầm giường. Tivi đối diện giường chỉ là đồ trang trí. Tôi đặt trước mặt tôi chiếc tivi kiểu cũ, tiến lên phía trước một chút, tin thấy trên tường phía sau tivi dán một tấm gương. Người dẫn chương trình gương đối với giường không tiện lắm. Người sống ở đây có lẽ không phải ai đó đã chuẩn bị nó. Chuyện nhảm nhí mỗi ngày. Phòng ngủ của tôi đầy gương. Bây giờ không phải cũng sống thoải mái sao? Dưới núi Thanh Thành không phải là Bạch Tố Trinh sao? Lưu Bán Tiên Pháp hay gọi bạn về nhà ăn cơm. Kiểm tra trực quan một kẻ lừa đảo. Cái nào thực sự sửa được tốc độ đánh máy nhanh như vậy? Đạo gia, từ nhỏ tôi đã khổ luyện thiền 2 ngón tay. Thôi đi, các người Lưu Bán Tiên, bình tĩnh đi. Tôi sống ở đây không tốt lắm. Bạn có thể xen giúp tôi không? Muốn ở chỗ này một đêm có xảy ra chuyện không? Nghe lời khuyên của tôi, tiểu huynh đệ nhanh chóng thu dọn đồ đạc đi. Thiết lĩnh bưu ra, thường phòng livestream siêu kinh dị 99 đồng tiền vàng. Người dẫn chương trình lì lợm nữa. Nếu anh ở đây một đêm, tôi mỗi giờ cho bạn 99 tệ. Cảm ơn phần thưởng của thiết lĩnh bưu ra. Nhưng rồi một lần nữa, tôi vẫn rất muốn nghe ý kiến của Lưu Bán Tiên. Sau tất cả, anh ấy là một người chuyên nghiệp. Giới trẻ ngày nay thật sự vì tiền vàng. Bạn cũng được, gặp nhau là duyên. Tôi sẽ chỉ cho bạn 1-2. Địa khí thịnh thì nhà sáng thì người ở được dụng cụ của nó. Phúc lành tự nhiên, tất như khí. Nhà phải hang. Người sống vô hồn nuôi dưỡng, tự nhiên thất bại. Người dẫn chương trình, bạn mở cửa tôi muốn xem diễn. Cỏ không lớn, hoa không nở, cây cối kỳ cục. 4 mặt cao trung bình thấp. Không có đường ra, người dẫn chương trình nhanh chóng đóng cửa sổ lại, xem 4 góc nhà giường có dấu vết không. Quả nhiên sau khi tôi kiểm tra rất cẩn thận, tìm thấy hạt gạo trắng. Vị trí kín đáo bên trong chân giường. Rải rác mấy hạt gạo trắng, ngâm như nước lạnh. Mô hình của ngôi nhà này ước tính có nhiều hơn 1 hoặc 2 con đường. Phải có giấy vẽ dưới giường, đừng tới gần. Nếu số lượng giấy vẽ vượt quá 4 tờ, nhanh chóng trả phòng và rời khỏi giường. Tôi lại nằm xuống đất, đặt cả đầu dưới gầm giường. Dưới gầm giường dài 2 mét rộng 1 mét 5, dán dày đặc các bức tranh. Tiểu huynh đệ, ngươi tự cầu nhiều phúc đi, cậu đã gặp rắc rối khi vào nhà này. Đạo gia, tôi có tâm giúp bạn. Nhưng trong thành phố, không thể giúp được. Thôi nào, đừng diễn nữa, hai người cùng hát một lúc vui vẻ quá. Tôi thấy rõ rồi, cái gì dưới núi Thanh Thành Lưu Bán Tiên, căn bản là người dẫn chương trình mời. Dòng đúng rồi, kịch bản cũng được, đạo cụ cảnh tôi cho 90 điểm. Diễn xuất đen tối của người dẫn chương trình, lừa dối sự thiếu hiểu biết, ai có quả nói ai thiếu hiểu biết. Tin hay không tôi lột ra ngươi không? Chẳng lẽ khách sạn Yên Tâm này thật sự ồn ào sao? Cho dù trong lòng có đáp án, nhưng tôi vẫn không muốn tin. Không thấy tận mắt, chỉ dựa vào suy luận không có nghĩa gì cả. Mọi thứ nếu kết luận, trước tiên phải hình thành một chuỗi bằng chứng đầy đủ mới được. Các người nói tôi là kẻ nói dối hay diễn viên cũng được, nhưng hôm nay tôi sẽ ở đây cả đêm. Tổ chim đường phố, người chết có trên đời, tôi vẫn không tin. Thiết lệnh đưa ra thường phòng livestream siêu kinh dị, 99 đồng vàng sáng bóng. Nghe hay đấy. Thưởng thức Lưu Bán Tiên dưới núi Thanh Thành, thường phòng livestream siêu kinh dị, 99 đồng vàng. Vật ngoài thân, người dẫn chương trình, bạn cần gì? Thực ra tôi có khổ tự biết, bởi vì nhiệm vụ của chương trình đang ở đây. Nếu phá vỡ hợp đồng, rất có thể sẽ đắc tội với tổ chức bí ẩn đó. Không thể trốn thoát, chỉ có gặp khó khăn. Hôm nay không chỉ phải ở đây một đêm, tôi còn phải chủ động đi. Khi tôi ở phòng 203, bà có nói cho dù nghe thấy tiếng động gì, đừng ra ngoài, đi dạo đi. Nếu quyết định đánh, đừng sợ. Lên tầng 2, ông già và bà già đều không có ở đây, chỉ có một phụ nữ ngoài 20 tuổi ở quầy lễ tân. Hắn bị quỳ ở góc tường về phía tôi, nhìn chăm chú, dường như đang thờ một cái chỉ có 2 cái, bé gái 3 tuổi. Xin lỗi, bạn có biết chủ nhà ở đâu không? Television nhà tôi hỏng rồi, tivi thì bị hỏng. Cái xấu không sửa được. Giống như con người, nếu bị hỏng thì sẽ không bao giờ ăn năn nữa. Không sao, anh về phòng đi. Ở đây buổi tối không yên bình, khách sạn Yên Tâm chỉ dựa vào 3 người các ngươi sao? Người đàn ông của bạn đâu? Tôi có một người anh trai, anh ấy làm việc ở nước ngoài, cuộc sống không dễ dàng. Nếu có bất cứ điều gì cần giúp đỡ, cứ nói với tôi. Thân thể hắn hơi run rẩy, có vẻ như đang sợ cái gì đó. Ý tôi là, bất cứ điều gì, bao gồm cả yêu cầu giúp đỡ và mọi thứ bạn có thể nghĩ đến. Câu nói này chỉ là thăm dò, tôi không nghĩ người kia sẽ tin một người lạ không quen biết, trừ khi cô ta không còn cách nào khác. Không biết khách sạn này mở như thế nào. Tôi để ấm đun nước dưới cửa. Trên nắp ấm lại đặt một tách trà, không phải để chặn cửa, mà là cảnh báo sớm. Nếu nửa đêm có người lén mở cửa, chắc chắn sẽ làm vỡ tách trà. Nghe tiếng động, tôi tự nhiên có thể phản ứng kịp thời. Bên cạnh cửa có một ngăn riêng biệt, đó là nhà vệ sinh. Trước đây khi kiểm tra môi trường hiện trường, bởi vì phán đoán của Lưu Bán Tiên, tôi chưa tới kiểm tra tại đây. Hy vọng không có gì lạ xuất hiện nữa.
Có những viên gạch mới trên sàn nhà, trên tường có những mảnh sứ sạch sẽ, bàn rửa mặt không cần nói nhiều. Nhìn vào trong, dưới máy nước nóng năng lượng mặt trời, đó là một bồn tắm nửa cố định trên tường. Trong khi tôi đang tìm kiếm manh mối, một tiếng gõ cửa rất thấp làm phiền tôi. Tôi lặng lẽ đến trước cửa để lắng nghe. Khi tiếng gõ cửa lại vang lên, tôi nằm ở khe cửa nhìn ra ngoài. Bằng ánh sáng lờ mờ, tôi chỉ có thể nhìn thấy một bóng trắng mờ, yên lặng đứng trước cửa phòng 206. Hắn đã gõ cửa phòng có người chết 3 tháng trước. Ánh sáng quá tối, tôi không thể nhìn rõ. Một nửa cơ thể đè lên tấm cửa, cố gắng nhìn với đôi mắt mở to, vẫn không thấy rõ. Sợ cái gì? Hôm nay đến là vì làm rõ, muốn vạch trần bộ mặt thật của chương trình. Không thể thừa nhận không thông minh vào lúc này. Nào, hãy cho tôi thấy bạn thực sự là ai. Hãy để tôi xem bạn trông như thế nào. Sắp mở cửa hoàn toàn, bóng đèn ở hành lang đột nhiên tắt. Trước mắt tối đen. Đột nhiên cửa phòng bị đẩy ra, bình ấm cảnh báo ở cửa rơi xuống. Tuyệt vời, anh ở đây. Đã lâu rồi tôi không nói chuyện với người bình thường. Cứ tiếp tục như vậy, tôi phải bị phong tỏa. Cô đang làm gì thế? Bản thân tôi là một shitterji mang ngoài trời, nghỉ đêm tại khách sạn Yên Tâm, cũng là để làm chương trình thôi. Cậu thật hạnh phúc, có rất nhiều người đi cùng anh. Qua trò chuyện, tôi mới biết người phụ nữ trước mắt tôi tên là Tiểu Phượng, là con gái nuôi của cặp vợ chồng già đó. Và theo như cô ấy nói, lý do nhận con nuôi cũng không đơn giản. Cuộc trò chuyện này càng sâu sắc, nghi ngờ càng ngày càng nhiều. Tôi quan sát, Tiểu Phượng dường như cố gắng hết sức để bày tỏ điều gì đó với tôi, nhưng anh ấy sợ bị nghe thấy. Cô ấy sợ cái gì? Luôn muốn nói mà thôi. Chẳng lẽ trong phòng này ngoại trừ tôi, có người thứ ba không? Tôi có thể ở lại đây tối nay không? Từ khi bạn làm phòng VIP của tôi loạn lên. Tán thưởng một cái. 110. Ở đây có người dẫn chương trình phát sóng trực tiếp ngại ngùng. Đêm khuya đến, cuối cùng tôi cũng ngủ say trong buồn ngủ. Tôi nhìn xuống ngực, nơi vừa phát ra nhiệt. Vừa vặn là tờ giấy may mắn đặt dưới đáy hộp đó. Thằng nhóc đó quả nhiên không nói dối tôi, thật sự có chút công dụng. Có ai thấy không? Có ai thấy không? Nếu thiết bị của chương trình có thể chụp được những thứ đó, vậy mọi thứ vừa rồi chắc là tất cả đều được ghi lại rồi. Thiên đô lôi phỉ. Nhóc, tôi không biết bạn đã làm gì trong kiếp trước để có được cái này. Nếu không có sự giúp đỡ của quý nhân, đó là trời định sẵn. Đừng hoảng sợ dưới ánh đèn đen. Bạn có lôi phù bảo vệ, nhưng cô gái đó đã đầu hàng. Bán tiên hắn làm được rồi. Thả ra, chúng ta không có thủ án. Tôi không dám sơ suất, sau đó vẫy tay ném ra phù chú. Mảnh giấy mỏng kia bỗng nhiên điện quang lóe lên, đi thẳng vào ngực Tiểu Phượng. Lôi phù thủ vẽ lờ buộc chặt cô gái, vừa rồi còn bỏ ra mùa móng vuốt Tiểu Phượng, bây giờ nhẹ nhàng thả xuống đất. Cái bóng của hắn bỗng nhiên đứt ra, âm thanh xé một mảnh và cắt qua tường, khói bay vào nhà vệ sinh. Dừng lại. Ở đây tôi muốn giải thích, hỗ trợ ở đây có rất nhiều công thức để giải phóng lôi phù. Nếu tôi trình bày những thứ này, sẽ không vượt qua bài thí nghiệm. Chúng tôi làm video để làm mục đích chính. Bởi vì mọi người đều biết, tác phẩm hoạt hình xàm xí này, nó đã được xem xét và đặt rất nhiều trong lĩnh vực hoạt hình dành cho trẻ em. Nói cách khác, phim hoạt hình xàm xí của chúng tôi được xem bởi trẻ em dưới 16 tuổi. Tại sao những bộ phim clip hoạt hình đó có thể xuất hiện những cảnh kinh dị? Đó là bởi vì đoạn phim này, nó được phân phối trên các kênh đại chúng. Và hoạt hình điêu khắc các của chúng tôi là trên kênh dành cho trẻ em. Nói đến đây, chắc mọi người cũng đã biết rồi, tại sao một số người lại chuyển sang một loạt bộ phim mới. Nguyên nhân chính là vì tôi không biết mình có thể làm được bao lâu, có thể là 1 hoặc 2 bản. Tôi cũng sẽ biến mất. Mọi người xem và trân trọng đi. 100% không thể đầy đủ. Tôi đảm bảo điều đó. Tiểu tử mau đuổi theo, đừng cho hắn cơ hội. Nếu hắn có thể hồi phục, cậu nghĩ hắn ấy sẽ để yên cho cậu? Bán tiên chuyện này không cần người nói. Giữa Tiêu Nham và Lâm Đồng thì tôi sẽ chỉ chọn anh Đông Tử. Tôi phải trút tất cả phong lôi các. Tôi đã đưa ra một giả thuyết trước đó. Nhà vệ sinh bị sửa chữa, chủ nhà chắc chắn có thể che giấu điều gì đó. Tôi sắp xếp các manh mối trong đầu. Khách sạn Yên Tâm, nó chưa bao giờ là một nơi an tâm để sống. Chú tài xế hói đầu nói rồi, cách đây vài năm, đã từng có người mất tích quanh đây. Lý do cụ thể tôi không rõ lắm, nhưng tất cả các bằng chứng đều chỉ ra khách sạn tồi tàn này. Nhìn vào hộp thư điện thoại di động, nhớ lại khi nhiệm vụ bắt đầu, cuộc gọi của người phụ nữ lạ mà tôi nhận được. Hắn từng nói chính mình, tôi có một ý tưởng táo bạo không? Đúng vậy, không lâu nữa cái phòng tắm tầng đó cậy ra. Dưới bồn tắm tối đen như mực một cái lỗ không đáy. Rộng 5 thước, dài 1 thước, vừa đủ để một người lớn đi qua. Đây là một ngừng sử dụng, và cái lỗ được cố tình giấu đi. Vậy vấn đề đến rồi, người đào cái hố này là ai? Hắn lại vì mục đích gì mà làm như vậy? Các bạn nước, tôi nhắc lại, đây không phải trò đùa, hoặc chương trình được sắp xếp trước. Tôi sẽ không nói nhiều nữa, nếu tôi không quay lại sau 1 giờ nữa. Hãy nhớ địa chỉ ở đây. Báo cảnh sát ngay. Người dẫn chương trình, bạn yên tâm đi, tôi sẽ giúp bạn gọi 119.
Một kịch bản hoàn toàn mới. Người dẫn chương trình, tôi yêu bạn. Người dẫn chương trình rất tận tâm. Bạn có cân nhắc đến với nhóm sản xuất của chúng tôi không? Tôi không biết anh có diễn không, nhưng nửa đêm lại sở chim ngủ chắc chắn là không đúng. Đợi trước khi vào hầm, tôi đã báo cảnh sát nửa tiếng trước. Căn phòng này thật là ồn ào. Vừa rồi chúng ta đều nhìn thấy rồi. Mặc dù không nhìn thấy khuôn mặt, nhưng chắc chắn là có diễn viên. Tất cả đều là những trò chơi chiến thắng. Ngồi chờ người dẫn chương trình dọn dẹp giường và mình đã đi có xa lắm. Bức tường bên cạnh bị lõm vào trong. Tôi quay đầu nhìn, một bức tượng Phật hai mặt được khắc trên tường. Hai khuôn mặt, một đôi mắt tốt bụng, một tấm hung thần hung ác. Đi thẳng được mười mấy mét, cuối cùng cũng thấy chút ánh sáng. Tôi tắt đèn, trốn trong bóng tối và lặng lẽ đến gần. 203 động tĩnh không nhỏ. Tôi yên rằng chàng trai trẻ đó đang gặp rắc rối. Ngừng lại đi, sau này chúng ta đừng làm chuyện này nữa. Bà ơi, tôi muốn gặp con trai chúng ta. Âm thanh cuộc trò chuyện lúc rõ lúc không. Phía trước đường hầm là một ngã ba, một bên dẫn đến bóng tối sâu hơn, một bên nối với tầng 1 của khách sạn. Tôi đợi sau khi ông già đi, đứng dậy, bật điện thoại lên và đi về phía bên kia ngã rẽ. Mặt đất lầy lội và ẩm ướt, cuối con đường là một tấm ván gỗ ở phía trước. Tôi nhấc tấm ván nặng lên, một mùi hôi thổi tràn vào khoang mũi. Chúa ơi, tuyệt đối không ít hơn 4 người, gọi cảnh sát. Đây là vụ án nghiêm trọng, quay lại chạy. Tôi đi theo cái lỗ thẳng đứng đó, bước lên rãnh và cố gắng leo lên. Nhưng tôi chưa đi được nửa đường, trên đầu lại có tiếng mở cửa. Tiểu Phượng, tôi nghi ngờ ngẩng đầu lên nhưng lại vừa đúng lúc nhìn thẳng vào khuôn mặt kia, bị bắt ở lối ra. Tôi buông tay và nhảy trở lại hang, quay lại và chạy về phía đường hầm ngã ba đường dẫn đến tầng 1, chưa hoàn toàn chạy ra khỏi đó. Chạy nhanh, một chân đạp tung tấm ván gỗ và ông già che chắn khoảng trống. Tôi đến căn phòng nối với đường hầm. Căn phòng này đầy rác rưởi, góc tường còn để hai cái thùng sắt kín không kịp nhìn kỹ. Tôi đi thẳng đến cửa, nắm chặt tay nắm cửa, dùng sức mở ra. Trước mặt chỉ có lối đi này. Ai mà ngờ người đứng trước lại là cái bà béo kia. Tôi nói làm sao vừa rồi có thể ngửi thấy một mùi hôi thối. Hóa ra là anh đã mở nắp cống. Tôi sẽ đợi con trai tôi ở đây. Vì vậy, chỉ có thể yêu cầu cậu im miệng lại. Thời gian trôi qua, tuyệt vọng đang dâng trào. Đột nhiên cách một bức tường bên ngoài khách sạn Yên Tâm, đột nhiên có tiếng còi báo động. Người bên trong nghe rõ rồi. Chúng tôi đã nhận được báo cáo chính xác. Có người ở đây buôn bán bất hợp pháp. Nghe tiếng động, cái mạng của tôi đã được cứu. Sau đó, với sự hợp tác của hai cảnh sát kiểm soát ông già và bà già. Ông già, không phải vừa rồi ông rất kiêu căng sao? Sao bây giờ không kiêu căng nữa? Lão bà sao lúc nãy rất dũng cảm, sao bây giờ lại bị kéo đi rồi? Nghiêm túc đi, bên này đang xử lý án mạng. Được rồi. Nhiệm vụ lai sở trên sáng sớm nhận phòng 203 khách sạn Yên Tâm và sống sót đến sáng đã hoàn thành. Bây giờ bắt đầu thống kê điểm số. Lai sở trên này nhận được tổng cộng 4 điểm. Nhìn vào hàng loạt sản phẩm trong điện thoại di động, nhưng tôi nhìn thấy những gì tôi nhìn thấy trong nháy mắt. Sau đầu nghỉ ngơi. Đừng hỏi tôi tại sao, tôi sẽ không bao giờ nói với cậu là bởi vì hai chữ thấu thị kia. Nếu thứ này thì tôi không thể. Nhiệm vụ live stream tiếp theo sẽ được phát hành sau 3 ngày nữa. Vui lòng để ý hộp thư. Thế thôi. Lần live stream đầu tiên của chương trình cuối cùng đã kết thúc. Mặc dù vẫn còn nghi ngờ và hối tiếc, nhưng sống còn quan trọng hơn bất cứ điều gì. Tối qua đã đi ngang qua thú nhận rồi. Theo lý thuyết, vấn đề này điều tra một chút, tôi có thể đi bảo vệ cốt của tôi, nhưng không có một chút ý muốn thả người. Còn nhớ bức thư tình 5 năm trước không? Đây là chị gái học năm cuối cùng tôi ở trường cảnh sát. Cô ấy được công nhận là hoa hậu. Luận về sắc đẹp thì Hiệp Băng là thứ nhất. Nhưng bức thư tình mà cô ấy nói đó thực sự là một sự hiểu lầm. Sinh viên mới vào trường, đặt cược của tôi với người khác chính là cho Thiết Ngưng Ngưng lúc đó ngồi vững vàng trên ngai vàng hoa hậu viết một bức thư tình. Nhưng sau đó thư tình vừa được viết xong, bị huấn luyện viên quân sự tịch thu, làm cho tôi vẫn còn ở tòa án đọc cho cả lớp nghe. Người tìm thấy thi thể là anh sao? Anh đã hơn nửa đêm, tại sao lại đến một nơi như thế này? Khoảng thời gian này không phải live stream rất phổ biến sao? Tôi cũng muốn theo xu hướng vùng hoang dã này rất có bầu không khí. Nhưng báo cáo tôi nhận được là... tôi nhận được báo cáo giao dịch bất hợp pháp. Mời đến đây. Không biết anh sẽ giải thích thế nào nếu tôi nói tối qua cô ấy bay lơ lửng. Chúng tôi hỗ trợ lẫn nhau, cậu có tin không? Dựa vào. Mang tất cả về cho tôi. Đã ghi lại 2 lời thú nhận sau khi xác định bởi các bộ phận liên quan. Tôi thực sự không có gì bất thường tối qua. Sau đó mới được Thiết Ngưng Ngưng thả ra. Ông Lưu, đừng buồn quá, tôi sẽ chịu trách nhiệm với anh. Tôi có thể không sống sót qua đêm qua nếu không có lá bùa này. Nếu ông muốn bồi thường gì, cứ nói đi. Có thể, ta tuyệt đối sẽ không từ chối. Ta Lưu gia xuất thân từ một gia đình phong thủy, trí tuệ của tiên nhân. Chẳng lẽ là người bình thường nhưng người có thể hiểu được sao? Bạn đã chạm vào đồ của nhà Lưu chúng tôi. Sau này nhà Lưu chúng ta gặp khó khăn, bạn phải ra tay giúp đỡ. Tốt, sau này, bạn chỉ cần nói một câu. Tôi sẽ là con ngựa đầu tiên phi đến. Ông không phải người mù sao? Tôi chưa bao giờ nói tôi không thể nhìn thấy. Mục đích của việc bịt mắt là để rèn luyện 6 giác quan.
Cô không đi học cho tốt lại còn tìm anh để làm gì? Hai người đến quá gần không có lợi cho ai cả. Nếu một ngày Lai Sở Chín thất bại, có lẽ lặng lẽ biến mất như Hạ Trì cũng là một cách tốt để kết thúc. Hi hi, lặng lẽ và sẽ không làm tổn thương người khác.